Đồng hồ vòng tua RPM, những điều cần biết. Khi nhắc đến thông số cơ bản của một chiếc xe thì ngoài những đơn vị như HP hay Newton mét thì đồng hồ vòng tua RPM đã không còn quá xa lạ. Thế nhưng liệu bạn đã hiểu hết về thông số này? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về RPM trong bài viết hôm nay nhé. Đồng hồ vòng tua RPM thể hiện điều gì và tác dụng của RPM? RPM, round per minute, là đơn vị của vận tốc quay hoặc tần số quay xung quanh một trục cố định. Trên phương tiện giao thông, nó chỉ rõ số vòng quay mỗi phút. Khi bạn tăng gia tốc, cả công suất và RPM tăng ở một điểm nhất định. Bạn sẽ đọc được RPM trên bảng TAPLO hiển thị, được ký hiệu giờ trên min hoặc RPM. Tiêu chuẩn này cho biết tốc độ vòng quay của trục khuỷu khi xe tăng tốc hoặc giảm tốc. Mỗi số trong tiêu chuẩn thì tương đương 1.000 vòng phút. Nếu kim đo chỉ ở 4, tức là động cơ đang quay mạnh 4.000 vòng mỗi phút. Nhiều người nghĩ rằng động cơ sẽ hoạt động với công suất tối đa ở RPM cao nhất. Điều này không chính xác. RPM mà bạn thấy ở thông số động cơ chỉ ra công suất cực đại mà động cơ sản sinh tại số vòng quay trong một phút tại khi đó. Ví dụ, 250 HP và 5.500 RPM nghĩa là động cơ sản sinh công suất cực đại 250 mã lực tại 5.500 vòng phút. Moment xoắn, mặt khác, được tính toán ở RPM thấp hơn. Ví dụ, một động cơ sản sinh moment xoắn 700 Newton mét ở 1.500 đến 4.500 RPM. Đây là phép đo lường cho lực xoắn đột ngột của động cơ. Tại sao đồng hồ vòng tua RPM lại quan trọng đối với ô tô? Bên cạnh việc hiểu RPM tượng trưng cho điều gì, bạn cũng cần biết về sự quan trọng của RPM. Với xe trang bị hộp số sàn, RPM như một dụng cụ chỉ thị thời điểm nên vào số thấp hay số cao. Đồng hồ đo tốc độ góc, thứ hiển thị RPM, được đặc trưng với một vùng các gạch đỏ ở trên đỉnh. Nếu tốc độ động cơ vượt qua những vạch đỏ đó, xe sẽ bị tổn hại. Nó giúp người lái xe quyết định lúc nào nên vào số cao, lúc nào nên về số thấp. Bạn cần phải gài số thấp hơn trước khi RPM trở nên quá chậm để tránh việc xe bị gián đoạn khi đang giảm tốc hoặc bị kẹt. Tương tự như vậy, bạn cần phải vào số cao khi RPM sắp vượt qua vùng gạch đỏ. Tuy nhiên, đây lại không phải là vấn đề của xe trang bị hộp số tự động. Hộp số sẽ tự động vào số khi xe sắp đạt giới hạn tốc độ. Nếu điều này không xảy ra, bạn nên đưa xe đến các trung tâm bảo dưỡng uy tín để xem xét. Xe không tự động chuyển số cũng có thể là do hộp số gặp vấn đề. Có thể thấy, đồng hồ vòng tua RPM có vai trò quan trọng, giúp bạn nắm rõ hơn sức mạnh của chiếc xe để đưa ra điều chỉnh phù hợp trên những chuyến đi.